Kính thưa quý vị các bạn, thì thật ra thì mình biết cô Thu Nghiêm là cũng thông qua chỗ chị Thúy Hiệu Đàm Đức Ngân, thì mình thấy chị có chia sẻ trên cái trang cá nhân của chị các cái video của cô Thu Nghiêm á, mình thấy hấp dẫn quá. Mình thấy cái cách cô đàn nó hoàn toàn nó không phải là truyền thống mà như ngày xưa, mà nó mang cái chất đương đại và rất là ngẫu hứng, rất bốc luôn. Thì mình cảm giác rằng nếu mà kết hợp được cái dân gian đương đại mà với cây đàn tỳ bà, mình thấy cái nhân vật thấy hay quá. Nên hôm trước cũng có mời cô sang bên cửa hàng của mình, rồi xong ngồi giao lưu thấy cô đàn hay quá, mới nói thôi hay là mình mời cô tham gia. Tại vì trong cái show diễn cuộc đời thì cũng có rất nhiều nghệ sĩ bị khiếm thị rồi khuyết tật, nhưng bên cạnh đó cũng có những cái người mà âm thầm cống hiến cho âm nhạc, ví dụ như là anh Hùng Hero, ví dụ như là thầy Trường ở trên Tây Nguyên. Đó, thì mình cũng mong muốn là cái show diễn cuộc đời nó không có gói gọn lại chỉ là hướng đến toàn bộ là những cái nghệ sĩ khuyết tật hay là khiếm thị, mà mình muốn nó nhân rộng ra, tức là có rất nhiều nghệ sĩ ẩn danh họ đi làm những cái ngành nghề giống như là dạy học, giảng viên giống như thầy Trường rồi cô Thu Nghiêm, nhưng mà cái tình yêu âm nhạc và cái tài năng của họ cũng phải nói là thật sự là rất là đặc biệt. Bởi vì nếu không đặc biệt thì sao mà truyền cảm hứng được cho các thế hệ trẻ được. Thì cô Thu Nghiêm thì cũng xin thưa với quý vị và các bạn là cô Thu Nghiêm là ở Hà Nội, là cô từ Nhạc viện Hà Nội đúng không cô? Rồi xong cô vào đây. Dạ. Trường thì là em cũng rất là may mắn là em có một thời gian để em về đoàn ca múa nhạc Việt Nam. Dạ. Thì em được theo học từ các sư phụ của em là những người rất là bây giờ là cây đàn cái này rất là giỏi. Dạ. Thì em cũng rất may mắn em được theo học những người như vậy. Rồi cô giáo em cũng là cái người số 1 về đàn tỳ bà của Việt Nam nữa. Vâng, là nghệ sĩ nhân dân Mai Phương. Yeah. Em thật sự là em cũng thấy là mình may mắn, bởi vì mình cuộc đời đi học mình được gặp những người thầy tốt thì chắc chắn là mình sẽ có một cái hướng tốt từ nhỏ. Sau khi em làm ở đoàn một thời gian thì em cảm thấy mình đi nhiều quá cũng không phù hợp lắm, thì em đi dạy, thì em về trường Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội là nơi bố em đã từng làm việc khó ở đấy. Nên là đây là cũng vì gia đình. Yeah. Bởi vì nói thật là cái cây đàn này nó, nếu mà Duy Tâm thì cứ cảm thấy nó cứ chân chuyên ấy, kiểu cô Kiều mà. Yeah. Vâng, thế xong em cũng thực sự là cũng có nhiều lần muốn quay lưng với nó rồi, bởi vì nó cũng rất là khó khăn, có những cái quãng thời gian là cái người nghệ sĩ rất là vất vả, không đủ sống. Yeah. Em cũng vậy, em cũng nằm trong cái guồng quay đấy, thì mình cũng phải cơm áo gạo tiền, cũng phải lo cho gia đình rồi con cái các thứ, nên là mình cũng cảm thấy nhiều khi mình cảm thấy là nó cực quá, thì đúng là tam fan tứ fan em cũng muốn buông bỏ và quay lưng rồi. Kể cả khi em bước chân vào Sài Gòn, em nói nghiêm túc là em cũng cái hướng là vào Sài Gòn để thay đổi cuộc sống thì mình phải làm về kinh tế, còn đàn mình về trường mình chỉ gọi là mình dạy một chút, mình cống hiến qua những năm tháng mình học, bởi vì em học những 15 năm. Cái thời em học là rất là lâu, sơ cấp là 7 năm rồi, trung cấp 4 năm và đại học 4 năm, là em học 15 năm tất cả ra trường. Thì em bảo là thế thôi, bao nhiêu năm mình ăn học rồi tiền của gia đình, nhà đào tạo ra như thế thì rất là phí, mà ở trong này thì rất là đang cần. Thì là thầy Quang Đông với người về là em về em dạy. Ban đầu thì em chỉ nghĩ thôi mình cũng dạy an phận trường ở trong một khoảng nào đấy, còn mình có thời gian mình đi ra ngoài mình làm kinh tế. Nhưng rồi cũng duyên phận, vâng, cứ quay đi quay lại rồi cũng đã từng mở quán. Cũng mở, không có nhiều vốn thì mở một cái quán nhỏ nhỏ xinh xinh để nghĩ là đủ cái cuộc sống nó tốt hơn cho các con thôi. Thế nhưng mà nó không hợp anh ạ. không hợp với mình một tí nào. Có làm nhưng mà mình nó không phải là cái thế mạnh của mình. Bởi vì sao bạn bè bảo là em phải xem lại em cái gì mà em làm tốt nhất thì em nên làm, chứ em làm cái mà em không hiểu gì, đảm bảo em thua là cái chắc, thì thua thật. Thua trắng luôn. Thế cuối cùng đến khi em cũng Duy Tâm một chút là em cảm thấy như là tổ nghiệp vẫn muốn kéo em về với nghề và vẫn độ cho em. Và đến khi em quay lại em bắt đầu em say sưa với cây đàn, thì lúc em về trường ấy nó cũng có cái duyên như thế này, là các bé theo em, nhất bé này nữa, một số bé theo em là vì nhìn thấy cô diễn trên sân khấu có cái nhiệt quá, học cô vì nhìn phong cách của cô thích.
nhưng các bạn chưa yêu được cây đàn. Đến khi em bắt đầu em vào đây thì em cũng khoảng 2 năm em nghiên cứu rồi em làm quen với các bé rồi em nghe, bởi vì em cái sau đại học của Nhạc viện Hà Nội thì em lại học về nghiên cứu văn hóa, bởi vì em nghĩ mình học 15 năm bây giờ học nữa thì nó cũng gần như là nó cũng vẫn như vậy, nó chỉ là để mình tự tìm tòi những cái chất liệu thì mình có thể bây giờ mình vẫn làm được, là em quyết định em làm một cái mà nó đào sâu hơn, đấy là nghiên cứu văn hóa. Thì chính vì thế cái nhìn của em nó khác. Thì 2 năm đấy là em quan sát từ con người Sài Gòn đến ẩm thực Sài Gòn, thời tiết Sài Gòn, cái suy nghĩ, cái cách của các bé thì em mới cảm nhận là mình phải đi một cái cách khác. Chính vì thế là em mới cũng phải nói là cái đợt dịch Covid là cảm ơn không được ra khỏi nhà, không được đi đâu, buồn quá, cứ ôm đàn đánh tối ngày. Hết cho lên Facebook thì lại thế thôi, đi ra phòng thu học trò thu mấy bài thì cuối cùng em mới quyết định em bảo là tức là các bé học em có thích nhưng mà chưa chạm đến trái tim, em vẫn cảm thấy có một cái gì đấy nó cứ gợn trong lòng. Thiếu. Vâng, thiếu em vẫn cảm thấy nó chưa động được đến thật sự cái đam mê các bé. Thì đến khi em mới bảo là thôi bây giờ mình phải suy nghĩ khác đi, thì các em bảo là không, trước là mình đánh đàn cho mình, bây giờ mình phải đánh cho người ta khác nghe người cho mình. Bây giờ em chơi đàn là cho người khác nghe người cho em. Cho nên em chọn nhạc mà người khác muốn nghe. Em chưa khác hẳn, chứ xưa nay 10 mấy năm đào tạo là đánh truyền thống mà anh. Đúng rồi. Toàn những cái nhạc kiểu tác phẩm nhạc khí, rồi những cái mà những người bên ngoài xã hội, người bình thường họ cảm thấy khó nghe lắm. Chỉ có người trong nghề mang ra thi thố thì còn nghe biết là cái tác phẩm này nó hay chỗ nào, nó khó chỗ nào. Nhưng mà người bình thường người ta không muốn nghe, người ta muốn nghe một cái gì nó dễ nghe hơn. Thì chính vì cái điều đấy em bảo là đến khi em chơi những cái bản nhạc mà người ta muốn nghe chứ không phải là em nghe, mà em chơi cho người khác nghe, thì mọi người đón nhận hoàn toàn là các bé. Trời, hôm nào đấy lúc cô bài này đang hit này, cô cover bài này đi, cô ơi con thích bài kia. Hoàn toàn là em làm theo các bé và em làm theo cả con em. Con này mẹ bài này con thấy đang hay này, con thích bài này này, Nguyên Ngao hát suốt ngày, bởi thế thì mẹ lại đánh bài này nhé. Gần như là em làm nhạc để người khác nghe. Thì chính em và em trong gia đình cũng mới nhắn ở ngay trên Facebook của em mà, đấy chị đánh cái nhạc này em nghe em thấy hay rồi đấy. Em hiểu rồi đấy. Trước chị cứ đánh cái nhạc cổ truyền của chị em chẳng thấy hay một tí nào cả, vì em nghe chả hiểu gì. Thì em mới hiểu là mình nên lắng nghe một chút. Thì mình sẽ đồng cảm, mình sẽ chạm được đến cái cảm xúc và trái tim của mọi người xung quanh. Là cũng rất là vui và may mắn là, và đến bây giờ thì đúng là học trò Lao và Kỳ Bà đông lắm. Thì hiện tại bây giờ là cái học trò của em ở nhạc viện là có bao nhiêu cái khoa này? Cái này có hình thành cả một cái khoa chưa hay là có khoa nhạc cụ, nhạc truyền thống của Nhạc viện Hà Nội, của Nhạc viện Thành phố Hồ Chí Minh, nó là một khoa. Trong đấy có rất nhiều loại nhạc cụ anh ạ. Vâng, trong đấy có bầu này, sáo này, nhị, đàn tranh, đàn tỳ bà, đàn kim, đàn tăng, thập lục, rồi trống, nhiều lắm. Mà kìm, là cái gì, guitar phím lõng cũng có. Đấy, rất là nhiều loại nhạc cụ của dân tộc. Thì trong đấy có tỳ bà. Thì tỳ bà bây giờ là các bé thì em cứ đùa, em cứ trêu mà là học tỳ bà thì auto sinh, bởi vì thấy học tỳ bà làm gì có ai giống, mà càng học càng sinh. Thế là mà đúng thật là các bé, để anh nhìn này, lớp em còn một dàn nữa cơ, hàng chục bé nữa cơ, rất là đáng yêu, mỗi bé mỗi vẻ. Thì là các bạn nhìn ôm thì từ cái là cái dây đàn nó có cái ưu thế là nhìn cái dáng nó đã rất nữ tính rồi ha. Nó đã nữ tính, nó đã mềm mại, nhìn cái dáng đã thấy đẹp, cứ ôm vào một cái là đã thấy nó mềm mại rồi, nhìn nó rất là đẹp rồi. Nên là các bé bây giờ là theo học cô khá đông, mà cái cô con chỉ con cố gắng học để con phải cover bài này giống như cô, con thích bài này của cô, con học để con đánh bài này, bao giờ con đánh được. Tức là những cái câu hỏi của các bạn ấy cũng làm thế, thì em mới cảm thấy là mình đã chạm được đến trái tim của các bé. Cho nên là ngoài cái giờ học chính trước ấy, đăng ký học nhưng mà lười lắm. Học để gọi là có bài để đủ đạt của cái yêu cầu học phần thôi, rồi có bài để thi thế thôi, chứ thật sự là chưa say sưa. Nhưng đến bây giờ là say sưa rồi. Và ngoài 2 tiết của trường thì chủ nhật lại coi như là nhảy xe buýt lên trường để tập với cô đến 2 giờ chiều. Từ sáng 10 giờ bắt đầu là tập, bạn nào chưa làm tốt thì em bắt đầu em lại nghe lại. Vâng, em vỡ bài lại rồi bắt đầu em mới dựng bài cho các bé.
Thế còn những cái ngày như thế này bảo là đấy bây giờ mình chương trình mình bị đẩy lên gấp lên thì có ai rảnh chiều nay không phải học thì lên để cô dợ trước bài để mình sẽ phải thay bài khác, vì bài kia mình chưa kịp ghép với ban nhạc. Nên ra là bài kia mình sẽ để vào diễn học vụ ở trường tháng 5. Còn bây giờ mình sẽ đổi bài để mình kịp có bài mình diễn, chứ chẳng nhẽ mình ra diễn có một bài phải 2 bài. Bây giờ đang đấy, gọi một cái là lên đường vui vẻ, chứ trước mà gọi là cô ơi con bận trốn nhanh lắm anh ạ. Phải nói thật là trốn rất nhanh. Gọi đến bàn là cô ơi con phải học cái này, cô ơi con học cái kia, với cô ơi con đang ở quê, con nói chung là rất nhiều lý do. Đến bây giờ vì đấy cô gọi một cái là mấy chị em tự phân nhau, tức là em cũng cứ giao, đây là chị gần như chị lớn trong lớp, cũng chưa lớn nhất lớp nhưng mà bạn ấy rất là đảm đang. Thế là mọi việc là em cứ giao và con tự phân phó. Cô cứ nói với con đây là con tự phân phó các bạn, bởi vì cô không rất là nhiều việc, cô không thể chỉ từng cái việc quá nhỏ, nên các con phải tự phân phó với nhau. Chị lớn bảo em bé, thế là em chỉ nhắn sáng em chỉ nhắn là đấy như thế, chiều là phòng cô Thúy, cô đến dạy cô Thúy đấy, thì sau giờ cô Thúy là đang trống thì đến thì cô mình dượt lại bài để cô tính xem cấu trúc bài làm lại một chút và cô bổ sung thêm một chút cho các con, để chủ nhật đến là mình tập luôn cho nó nhanh để tính cấu trúc lại bài. Thế là đấy, hai chị em nhảy và đi được bằng cái gì, con đi Grab. Bởi vì đi học các bạn là vẫn đi bằng xe buýt mà. Bạn này thì nhỏ hơn, thì như mẹ đèo à, mẹ chở đúng không? Grab ạ. Hôm nay là mẹ Grab, nhà hàng ngày con đi học cơ, có hôm cô thấy là mẹ chở đúng không? Đấy, có hôm mà con đi về mẹ chờ con. Con tên gì? Dạ con tên Trân. Trân hả? Hoàng Trân. Còn con? Dạ tên Quỳnh Hương. Hoàng Trân. Là hai bạn này sẽ, Hoàng Trân với Quỳnh Hương là sẽ tham gia trong cái chương trình này luôn. Hai bạn này là nằm trong cái nhóm Tỷ Việt. Bởi ban đầu thì em mới đầu thì em chỉ là tập cho lớp đang có 6 bé thì em tập cho 6 bé. Mới đầu chỉ là tập cho các bé để được thực hành. Thì ví dụ bên kỷ niệm ngày nhà báo, bên báo chí lại gọi Trung tâm Văn hóa Báo chí Thành phố Hồ Chí Minh gọi em là đến diễn, thì em lại bảo thế cho em đưa các bé ra diễn, cho các con diễn cùng, chứ em thì em diễn mấy bài cũng được, nhưng mà vấn đề em muốn cho các bé vào thế em tốt quá em cứ cho các bé đến. Thế là có 6 bạn thì là 6 cô trò, lúc đấy là mới lớp có 5 cộng cô là 6. Nhưng đến bây giờ là cũng khá đông rồi. Và em đầu tiên em chỉ là tập tốt, gọi là có cái tốt để các bé được hợp tác với nhau, bởi vì thực ra trong cái học này đơn thuần chỉ đánh với cô ấy, sai hay rớt nốt thì cô lại chỉ thì bạn vẫn làm được, không vấn đề gì. Nhưng khi mà ngồi với Ben ấy, rớt một cái là nó lòi ra, hoặc là mình sẽ làm gãy bài, mình sẽ không xuyên suốt được cái bài, là tất cả ai cũng phải cố gắng. Và em thấy là làm bằng cách đó các bé sẽ tiến bộ lên rất nhanh, và có cái sự tương tác là mình nghe được bạn đánh gì, bè của bạn nó khác bè của mình gì, và biết bạn đang đánh đến đâu là mình phải đi đến chỗ nào. Nếu có trượt thì vẫn biết là đến đoạn này là mình vẫn nhảy được vào. Tức là em hướng các bé theo cái cách là mình phải có cái ăn xăm và hợp tác với cả bạn diễn. Đấy, và những cái cây đàn sau này, cây đàn khác nữa, bởi vì trong trường là có học môn gọi là hòa tấu, là có hòa tấu cổ, hòa tấu mới. Là hòa tấu mới thì những tác phẩm, hòa tấu cổ là nhạc, những bản cổ nhạc như là chèo hay là huế hay là nhạc tài tử cải lương, các bé được học. Đấy thì bây giờ là các bé đông rồi, là cứ đông được đến đâu, sức làm đến đâu em cho làm đến đó. Thế bây giờ chưa đánh được bài đấy thôi cô cho sang bộ gõ. Còn gõ thì tức là em phải tìm mọi cách để em cho các bé được nghe cái bài đấy cho quen tai và có một cái sự hợp tác với nhau. Đấy thì là, và em nghĩ là thế cứ nhóm mà chẳng có tên tuổi này thì cũng ấy, thế mà em nghĩ mãi là các con nghĩ tên thì nghĩ ngược, nghĩ xuôi, nghĩ tới nghĩ lui, nào là bông sen rồi là nói chung là nghĩ nhiều tên hay ho lắm anh ạ. Nhưng cuối cùng vẫn thấy nó cứ thế nào. Và thì bây giờ cô chả biết, bây giờ mình đang làm cho cây đàn tỳ bà Việt Nam. Rất nhiều người ở trong này, cũng nhiều người thích tỳ bà Trung Quốc mà họ nhầm lẫn rất là nhiều. Kể cả những bạn đang học vẫn hỏi em là cô ơi, bạn bè con cứ thắc mắc con là thế tỳ bà Trung Quốc Việt Nam nó khác nhau cái gì. Con thì con biết, đúng. Con biết, con nhìn mắt thường biết, nhưng mà con không biết giải thích làm sao với người ta. Cô giải thích dùng. Cô giải thích dùng. Thế là lúc đấy em mới nghĩ là thế chết rồi, người Việt Nam mình mà chính bạn đấy là bạn có học nhạc hẳn hoi, mà bạn còn lẫn thì người ngoài người ta còn nhầm đến đâu. Đúng rồi. Thế là em mới có một cái bài gọi là giới thiệu cơ bản về cây đàn tỳ bà trên cái kênh riêng của em, để cho các bạn biết, thì là mọi người bắt đầu cũng nhận biết được là cái cây đàn của mình nó khác đàn Trung Quốc. Nhưng mà cái cơ bản là có những cái điểm khác như thế nào mình ngắn gọn. Cơ bản ngắn gọn là cây đàn Trung Quốc là cái phím của họ là chromatic, phím nó dày.
và cái phím nó bè, nó sát ra phía ngoài này, nó to. Đấy, và phím nó rất nhiều, nhìn một cái là nó rất nhiều, và cái dáng của nó là nó to mà cảm giác nó kiểu như là nó hơi có một cái gì đấy nó thô mà nó kiểu hùng dũng ấy, nó mạnh mẽ, kiểu đúng kiểu người Trung Quốc ấy. Còn Việt Nam mình thì nó mềm mại hơn, và dây đàn của mình là dây cước ni lông, còn của họ là dây sắt. Và cái cách đánh của mình là dùng móng gẩy, hoặc là mình có dùng ngũ chảo là mình vê bằng móng tay, vê vào. Còn họ là họ đeo 5 cái móng sắt, và họ đánh là họ không có vê bằng một ngón mà họ vê bằng 2 cái móng này, hoặc là họ vê ngũ chảo là chủ yếu, và họ sử dụng theo cái phi và vê ngũ chảo. Là cái cách nhạc của họ là nó nghe nó hùng mạnh lắm, nó dày, và một cái cây đàn mà nó dầm lên nghe như mình đánh phải bằng 5 cây. Nhưng mà em thì em chỉ thấy là cái cây đàn Trung Quốc nó cũng rất là hay, nhưng mà nó hay và nó phù hợp với người Trung Quốc. Còn cái cây đàn của mình là nó hợp với người của mình. Vấn đề là cái đàn của Việt Nam, tại sao gọi là Việt Nam, nó dùng với người Việt Nam mà. Đúng rồi. Nó mềm mại hơn, và cái mà em khẳng định là đàn Trung Quốc không thể đánh được dân ca Việt Nam. Nhưng đàn Việt Nam đánh được dân ca Trung Quốc. Đánh được những cái bản ví dụ như là những cái bài của Trung Quốc, mấy cái bài xưa, những cái bài kiểu nhạc dân ca nhẹ nhàng của Trung Quốc, là bởi vì cái nhạc dân ca của họ nó cũng không như mình là nhiều màu sắc đâu. Hay là quan họ này, hay Huế, hay là cải lương, rồi chèo, rồi tuồng, rồi nó đủ các loại màu sắc, miền Trung, miền Nam các thứ. Nhưng mà nhạc Trung Quốc là cái nhạc dân ca của họ em cảm thấy là nó kiểu nó như cái kiểu nhạc pop ấy. Nó cứ nhẹ nhàng mà nó nghe nó cũng rất là hay, giai điệu rất hay, nhưng mà nó không có những cái luyến láy sâu lắng. Thì nó như kiểu nhạc Việt mình là nó giống cái tình cảm của người Việt Nam ấy. Qua bao nhiêu năm chiến tranh rồi là đau khổ rồi đói nghèo, thì cái người Việt Nam nó có một cái tình cảm mà nó kiểu thân thương, mà mọi người nó sâu lắng kiểu khác. Là thể hiện trong cái tiếng đàn cũng thế, ngọt ngào có, đau thương có, day dứt có, mềm mại có, uyển chuyển có, mà dữ dội giằng xé có. Thì cái đàn của mình nó thể hiện được cái đấy rất là nhiều. Còn đàn Trung Quốc thì nó thể hiện theo cái kiểu của nó, mùi giao hưởng dầm thì rất là phù hợp, rất là phù hợp. Vâng. Rồi bữa nay mới biết luôn, chứ đâu phải riêng gì một số bạn đâu, đúng không? Mình cứ Vâng. Nên là bởi vì mọi người như thế này, em thấy mọi người rất hay tranh luận, và em thấy cái tranh luận đấy nó hơi bị thừa. Ở cái là cứ đàn Trung Quốc hay hơn đàn Việt Nam này kia, các bạn không nên nói cái nào hay hơn. Với em ấy, đấy là cá nhân thôi. Em thấy cây đàn nào cũng hay, bởi vì mỗi một loại nhạc cụ nó có một cái tiếng nói riêng. Đúng. Nó có một cái âm sắc riêng, nó có cái tính năng riêng. Tại sao cả một cái dàn nhạc nó đầy đủ các 7-8 loại nhạc cụ nó vào, nó mới lên một cái bản nhạc, một cái màu sắc hay như thế, nó đầy đủ màu sắc, nó tuyệt vời như thế. Thế nhưng mà mọi người cứ hay kiểu tranh luận là đàn này hay hơn đàn kia, không phải, mà nó là phù hợp. Với em tất cả là phù hợp. Tại sao là đàn của Trung Quốc, đấy là dành cho người Trung Quốc, phù hợp với nhạc của người ta. Còn khi cây đàn nó du nhập vào Việt Nam, nó phù hợp với người Việt Nam, và nó dành cho người Việt Nam, nó nói được lên cái tiếng lòng, tiếng nói của người Việt Nam, nó phù hợp với mình. Đơn giản là vậy thôi, chứ mình cũng không nên quy là cái này hơn hay cái kia hơn cái kia. Đúng. Mỗi cái nó có một cái hay riêng mà, nhưng nó phù hợp với ai hơn thì người đấy sử dụng nó sẽ ok hơn thôi. Đúng rồi, đúng. Vâng. Nhưng mà anh thấy hai cái đàn này nhá. Dạ. Sao nó khác nhau á, các cái phím ạ. Dạ đúng rồi. Hai cái cây đàn này là nó khác nhau cái phím. Thực ra là ban đầu mọi người cứ phân biệt là đàn Nam với đàn Bắc. Thì bây giờ em chỉ hỏi anh là cái cây này là cây tỳ bà đúng không? Đúng rồi. Nó có tên khác không? Đúng rồi. Không có. Một tên. Nam hay Bắc nó vẫn là tỳ bà. Đúng không? Anh có làm gì nó vẫn là cái đàn tỳ bà, nó không có thay đổi tên, chỉ là phím gắn nhiều hay ít là do cái nhu cầu người sử dụng. Nhu cầu người sử dụng đến đâu ta sẽ làm đấy. Ví dụ đàn của em còn thêm một cái ở đây nữa không? Ồ vậy hả? Và phím của em nó còn xuống kéo dài đến đây, bởi vì em chơi những cái bản nhạc tác phẩm nó đương đại thì em cần những cái nốt nhạc như vậy. Thế em phải lại tự em phải thêm phím vào. Ví dụ cái đàn này thì có thể 4 phím được, nhưng mà 5 phím là để nó thêm cái bè trầm là một cái nốt đồ thăng này để thể hiện những cái bài tác phẩm mới. Còn nếu mà đàn cổ nguyên bản ngày xưa, mà đàn Việt Nam cổ ngày xưa khi mới du nhập vào Việt Nam, nó chỉ có 8 phím thôi. Nó rất là ít. Xong về sau do cải tiến rồi là cái thay đổi của xã hội, cái nhu cầu của người nghe anh, thì bắt đầu là cái nhạc nó cũng thay đổi theo từng thời đại, giống như mình cũng thế.
trước thì dân gian đương đại thì rất là mốt, rồi xong lại mốt sang K-pop, bây giờ năm nay thì bây giờ đang là rap à. Đấy, tức là nó luôn thay đổi cái nhu cầu xã hội mà anh. Thì đàn cũng thế thôi, thì bắt đầu các phím này gắn nhiều lên chỉ để thể hiện được những cái bài dàn nhạc, ngồi với dàn nhạc nước ngoài, chơi những cái bản nhạc mới. Đúng rồi, tại vì anh thấy cái như cây của bé Trân phải không? Thì đấy thì còn chứ còn nếu mà chơi còn thì bên đây thì cái khúc ở trên nó lại dây vẫn vậy, vẫn là đồ pha son đố, vẫn là dây là như thế, phím vẫn từng đấy phím như thế, chỉ là bên này là nó vẫn đủ âm, nhưng nó thiếu những nốt là đô thăng này hay là rê thăng. Thì bên này thêm hai cái phím này để mình thể hiện tác phẩm này, mình sử dụng bè trầm, bởi vì khi mà chơi những cái tác phẩm mới thì hoặc là những cái bản nhạc trẻ thì cái bè trầm nó rất hay. Còn đâu thì nếu mà mình chơi những bản cổ nhạc thì nó là một cái như vậy là có nghĩa là sau này ví dụ như bé sau này con chơi một thời gian chơi giỏi lên thì sẽ gắn thêm phím vô hay sao? Vâng. Hay là kể cả bây giờ chưa mới học gắn cũng được. Nhưng tức là mình gắn để mình nhìn nó đẹp mắt thôi và mình thích, bởi vì rất nhiều người vẫn quan điểm là đàn nam đàn bắc đâu có khác gì nhau đâu anh, vẫn từng đấy phím, vẫn là đồ pha son đố, vẫn là cữ 4 cữ 7, vẫn từng đấy nốt, vẫn chơi bản nhạc như thế, chỉ là gắn thêm để mình chơi những cái tác phẩm nó để mình phục vụ cho cái bản nhạc đấy nó hiệu quả thôi, chứ nó cũng không có khác gì nhau cả. Nhưng anh thấy hai cái này cũng dáng cũng khác nhau thôi. Dáng là bởi vì cái đàn này là người Bắc làm, đàn này là Nam làm. Nhưng cái dáng là cái bầu nó nhỏ hơn, nó thanh thoát mềm mại hơn một tí. Còn đàn Bắc là cái bầu nó to, bởi vì tức là khi mà em tiếp cận thì em thấy là người Bắc thì thường hay chơi những cái nhạc kiểu như là nhạc đương đại nhiều ấy, thì họ thích cái phần trầm, thì cái bầu nó to này để nó lên cái phần trầm. Cái trầm nó nghe nó đã hơn. Thì nó đã. Thế còn Nam thì là gần đây thì khi mà em đưa những cái nhạc trẻ vào thì bắt đầu các bạn tiếp cận, chứ còn trước đây là hầu như là học cổ nhạc, đánh tài tử, thì tài tử lại thích nghe cái phần cao, nghe nó đanh đanh cao cao. Đấy, thì cái bầu đàn nó như thế này là ok rồi, nhìn nó xinh xắn rồi và nó phù hợp rồi. Thực ra là cái đàn cổ ngày xưa ấy, nó nhỏ lắm, nó nhỏ hơn cái này, nó nhỏ hơn cả cái này, nó có 8 phím mà. B nhìn những cái bức hình cổ ngày xưa em xem ấy, là từ thời trong cung đình vua đánh ấy, cái đàn nó bé tí mà đàn ông ôm ấy, nó như đồ chơi ấy, ôm nó bé tí ở trong lòng người thì cao to, cái đàn bé xíu ấy. Ngày xưa cái đàn nguyên gốc nó rất là bé, bởi vì nó xuất phát điểm cây đàn này là của Ba Tư, của những người mà cưỡi ngựa ở trên sa mạc, trên thảo nguyên ấy, những người trông ngựa, tức là em không biết dùng từ gì, là những người mà ngồi trên lưng ngựa để họ ở trên thảo nguyên là họ cai quản. Cũng từ Trung Quốc đợt trước em nhớ, bây giờ lâu quá em bị quên, thì là họ mới nghĩ ra cái cây đàn như thế này để họ bắt đầu họ trông ngựa cả ngày trên thảo nguyên, làm gì có cái gì chơi đâu. Đấy, thì bắt đầu là họ gảy một cái tiếng đàn lên để họ vui. Ồ, hay quá ha. Sao mà thì khi mà nó du nhập vào Việt Nam là qua con đường tơ lụa. Đây là qua những cái nghiên cứu sử sách, qua những như vậy là cái gốc của đàn này cũng đâu phải của Trung Quốc đâu. Không phải, đúng mọi không? người vẫn nhầm là của Trung Quốc, không phải. Nó du nhập vào Trung Quốc, nó du nhập vào cả Nhật Bản, nó du nhập cả vào Hàn Quốc. Mỗi một đất nước nó lại phát triển theo cái nhu cầu của cái người dân bản địa ở đó. Đấy, Nhật Bản là họ còn dùng cái miếng to như bàn tay em, mà hình tam giác này, xong họ cầm ngang này, xong họ gảy như thế này. Ba tư là per person. Đấy, thì khi vào Việt Nam thì nó khi vào Việt Nam là nó qua, ngày xưa là thông thương bằng con đường tơ lụa, khi mà mình buôn bán với cả các nước khác là đã có đường bay đâu, thì là bằng đường sông biển đó. Thì khi mà qua con đường tơ lụa là họ mang cây đàn để du nhập vào Việt Nam. Thì khi vào Việt Nam là nó xuất phát điểm là ở trong cung đình. Nó chỉ chơi cho vua quan nghe thôi, những người trong quan triều đình nghe, chứ người dân thường cũng không được tiếp cận cây đàn này. Cho nên là qua những cái chặng thời gian là nó cũng có bị gián đoạn, bởi vì nó không nằm ở ngoài dân gian. Và nó cũng thế, em ngay từ đầu em nói là cái đàn nó hơi chân chuyên, thì mình cảm giác là mình gắn với nó mình cũng bị kiểu lấy thế đâm ra là trăm fan từ fan rồi đấy. Thế nhưng bây giờ thì thật sự là lại phải nghĩ lại là hình như là mình suy nghĩ nó sai. Có duyên đó. Vâng, và đúng là các cụ nói là sinh nghề tử nghiệp mà. Nó tại sao trong cái này từ người bé em cứ thắc mắc tại sao lại gọi là chuyên nghiệp.
để gọi là chuyên ngành. Học là gọi là cái này là chuyên ngành, cái chuyên ngành chính, chuyên ngành phụ là mình chuyên về nó, và nó là một cái ngành học mình theo học nó xuyên suốt, và nó như là một cái nghiệp mình bỏ nhưng mà vẫn nhớ chứ anh. Mà được ôm đàn đánh là đánh từ sáng đến chiều không biết mệt mỏi, xong sau mấy ngày ôm đàn là tự nhiên ốm mà đau hết cả xương cả cốt cả người, và không hiểu tại làm sao mà mình mệt thế này. Mình nghĩ ra thế chứ rồi mấy ngày liền ôm đàn, mà ôm từ sáng đến chiều anh ạ, không biết mệt, cứ đến giờ ăn cơm xong là lại ôm. Bởi vì mới cái đợt Covid là mọi người chưa quen với cái nhịp mình phải ở trong nhà mà đang đi ra ngoài nhiều như thế. Thật sự là cảm thấy một ngày nó dài, vô cùng dài. Sáng tập yoga, chiều tập với cả đội Hà Nội, tối lại đi bộ, mà vẫn tức là nghĩ ra làm bánh, làm bún, làm các kiểu ăn ở nhà, order về làm, mấy mẹ con nhà nấu nướng ăn tối ngày mà vẫn không thấy hết ngày. Xong mà sau kiểu này thì chết mất thôi, ở trong nhà này chịu không nổi, nó bí bách anh hiểu không. Bắt đầu ôm đàn mới chơi. Đầu tiên là chỉ là gọi FaceTime với bạn thôi, bảo chị ngồi đánh bài này hay là bây giờ chị lại đánh đàn, ngồi nhà buồn quá. Bảo ui em thì em quên đàn rồi. Bạn đấy cũng ngày xưa ở Hà Nội cùng, nhưng bây giờ bạn trong Nam bảo chị đánh đi. Thế đánh mà ôi chị ơi chị vẫn yêu lắm, thôi chị phải đánh đàn, thôi chị cứ đánh đi, chị đánh cho em nghe cũng được. Thế là hai chị em cứ gọi cho nhau nói chuyện rồi chơi đàn với nhau, thì mới bảo công nhận là mình có muốn quay lưng với nó, nhưng cứ bảo ôm vào nó là cái nhiệt nó vẫn nằm ở bên trong người mình, nó vẫn nằm ở trong dòng máu mình, nó vẫn say sưa lắm ấy. Thì thôi như ôm vào là vẫn say sưa, nhiệt tình và đánh vẫn hết mình với nó kiểu đấy. Và thế thôi hình như là mình vẫn còn. Nhưng mà đúng, hình như em thấy là em ôm cái đàn cho em đánh sung lắm luôn nha. Các bạn trẻ bây giờ cũng chưa thấy luôn á. Cho nên là cái hình ảnh đầu tiên mà là lúc anh thấy chị Thúy chia sẻ đó, nói trời ơi sao cô đàn mà bốc dữ. Mình nhìn giống như là xưa mình có một số cái nghệ sĩ nước ngoài á, mà họ chơi kiểu đương đại, kể cả cổ điển xong họ chuyển qua đương đại. Mấy cái hình ảnh giống như là cô Vanessa May rồi tréo violon đứng mình nhìn, mà ôm cái đàn này, cái đàn dân tộc nữa, nó khác lắm, không đã gì đâu.